Rồi bắn đi, đi ra bay. Phan luôn. Phan đại đi dép mà. Rồi xử anh ơi. Anh Minh phan nó dép đổ lông luôn anh em. Đây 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 đây. Mình đẩy luôn anh em ơi. Cu này dạng quá rồi. Để sống nổi với anh em mình rồi. Rồi lụm. Gớt rồi đó, đâu rồi? Gớt đầu gớt. Gớt rồi, bảy lông rồi kìa. Gớt đầu gớt. Thôi gớt. Quả vậy? Gớt đầu gớt. Kẻ kẻ kẻ. Thấy không? Rượu nó phê rồi. Rồi thấy rồi, thấy rồi, rồi rồi. Sau khi ăn một đôi dép của anh Minh thì rượu ngựa nó ăn thêm hai viên đạn nữa anh em. Anh kể giò anh Phan một đôi dép thánh ngồng à. Phan dép đổ lâm nghe anh em. Rồi lụm lên, lên.